Điều gì xảy ra khi uống cà phê hàng ngày? Hẳn bạn đã hơn một lần tự hỏi liệu cà phê tác động đến cơ thể như thế nào, và khi bạn uống nó mỗi ngày thì điều gì sẽ xảy ra với cơ thể của bạn. Cà phê không tốt hoàn toàn và không xấu hoàn toàn đối với sức khỏe, quan trọng là cách bạn sử dụng nó sao cho hiệu quả. Nên uống bao nhiêu cà phê một ngày? Caffeine là chất có ảnh hưởng đến thần kinh có trong cà phê, nước uống tăng lực, trà xanh, cacao, giúp tăng tỉnh táo. Khi dùng thức uống chứa caffeine, dạ dày và ruột non nhanh chóng hấp thu dưỡng chất. Mức độ hấp thu tối đa xảy ra sau khoảng 30-60 phút, tùy vào từng người. Sau khi được hấp thu, caffeine đi qua hàng rào máu não, nhanh chóng đến toàn bộ cơ thể. Tại não bộ, caffeine ngăn chặn các adenosine, một trong những thụ thể gây buồn ngủ. Thông thường, adenosine tích tụ dần trong não khi thức. Lượng adenosine gia tăng thì cơ thể cảm thấy buồn ngủ. Do đó, khi dùng cà phê, người uống cảm thấy tỉnh táo. Tiêu thụ caffeine có thể mang đến lợi ích cho sức khỏe. Tuy nhiên, lạm dụng thức uống này dễ gây khó ngủ, tâm trạng bứt rứt, khó chịu. Người đã quen uống nhiều caffeine khi cắt giảm có thể đau đầu, chóng mặt, buồn nôn, tâm trạng tiêu cực. Người có cơ địa nhạy cảm với caffeine hoặc mắc các bệnh lý cụ thể nên thận trọng hơn. Lượng tiêu thụ có thể cần ít hơn, hoặc tư vấn với bác sĩ để sử dụng caffeine phù hợp với tình trạng sức khỏe, bệnh lý. Sau đây là 14 điều có thể xảy ra khi bạn uống cà phê mỗi ngày. Số 1. Hỗ trợ giảm cân. Cà phê cũng có thể giúp bạn giảm cân bằng cách cải thiện hiệu suất thể chất trong các bài tập thể dục. Nó cũng giúp cơ thể bạn hấp thụ và đốt cháy các axit béo trong máu. Số 2. Tiêu hóa tốt hơn. Nếu bạn đã từng cảm thấy cần phải đi vệ sinh sau khi uống cà phê, bạn không phải là người duy nhất. Cà phê có khả năng kích thích nhu động ruột, giúp tiêu hóa dễ dàng hơn. Điều này có thể giúp ngăn ngừa tình trạng táo bón và làm bạn cảm thấy thoải mái hơn. Số 3. Bảo vệ gan. Một lợi ích khác của cà phê là tốt cho gan. Việc chọn uống cà phê mỗi ngày có thể bảo vệ bạn khỏi bệnh gan. Cụ thể, nếu bạn uống rượu thường xuyên nhưng cũng uống 1 đến 4 cốc cà phê mỗi ngày, khả năng phát triển bệnh xơ gan của bạn sẽ giảm đáng kể. Tiêu thụ cà phê dường như có một số lợi ích bảo vệ chống lại bệnh xơ gan do rượu, và một người càng tiêu thụ nhiều cà phê thì càng ít có nguy cơ phải nhập viện hoặc chết vì xơ gan do rượu. Số 4. Vấn đề thai kỳ có thể xảy ra. Phụ nữ mang thai phải chăm sóc sức khỏe của mình tốt khi mang thai, bao gồm cả việc duy trì một chế độ ăn uống lành mạnh. Thật không may đối với những người yêu thích cà phê, caffeine có thể không phải là thứ tốt nhất cho bạn khi bạn đang mang thai. Cà phê sẽ làm ảnh hưởng đến tâm trạng của bạn, thông thường tâm lý của bạn cũng đã thay đổi khi mang thai. Bên cạnh đó, cà phê còn làm tăng nhịp tim của bạn, vì vậy bạn sẽ cảm thấy mệt nhiều hơn. Lượng caffeine cao có thể gây hại cho thai nhi, bởi vì thai nhi không thể chuyển hóa caffeine rất tốt. Do đó, có thể có tác động tiêu cực đến thai nhi, khiến thai nhi hấp thụ ít dinh dưỡng hơn, gây suy dinh dưỡng, nhẹ cân. Số 5. Giúp kéo dài tuổi thọ. Một số nghiên cứu cho thấy những người uống cà phê trên 50 tuổi giảm nguy cơ tử vong sớm so với những người không uống cà phê. Điều này có thể được giải thích thông qua các lợi ích khác do cà phê mang lại như tính oxy hóa, các hưng phấn trong cuộc sống, công việc. Cà phê là một trong nhiều thứ mà những người khỏe mạnh uống hàng ngày. Số 6. Giảm nguy cơ mắc bệnh Alzheimer. Cà phê chứa nhiều hợp chất chống oxy hóa và polyphenol có thể giúp bảo vệ sức khỏe não. Có nghiên cứu cho thấy rằng tiêu thụ cà phê có thể giảm nguy cơ mắc bệnh Alzheimer và Parkinson. Các chất chống oxy hóa trong cà phê có thể bảo vệ các tế bào não khỏi tổn thương và giúp duy trì sự tỉnh thức của tâm trí. Số 7. Giấc ngủ bị gián đoạn. Uống cà phê mỗi ngày là một thói quen khá bình thường, đặc biệt khi bạn chỉ uống 1 hoặc 2 tách ngay sau khi thức dậy. Nhưng nếu bạn đang uống cà phê vào buổi chiều, bạn có thể thấy mình đang phải chống chọi với chứng mất ngủ. Bạn sẽ ngủ không ngon giấc hoặc không ngủ được vào ban đêm nếu bạn uống cà phê vào chiều muộn. Caffeine có thời gian bán hủy kéo dài 6 giờ. Nếu bạn uống cà phê lúc 2 giờ chiều, thì một nửa lượng caffeine từ tách đó vẫn còn tác dụng lúc 8 giờ tối. Vì vậy tránh uống cà phê vào lúc chiều muộn. Nếu bạn thấy mình không thể ngủ vào ban đêm, hãy thử điều chỉnh lượng cà phê chỉ uống vào buổi sáng. Rốt cuộc, cà phê không thể thay thế cho giấc ngủ thực tế.
Số 8. Tỉnh táo hơn. Cà phê là nguồn cung cấp caffeine, một chất kích thích tự nhiên. Caffeine giúp kích thích hệ thần kinh trung ương, giúp bạn cảm thấy tỉnh táo và sẵn sàng đối mặt với cả ngày làm việc. Một cốc cà phê vào buổi sáng có thể làm cho bạn tỉnh táo và sẵn sàng bắt đầu ngày mới. Số 9. Nghiện caffeine. Vì caffeine trong cà phê là một loại chất kích thích, những người thường xuyên uống caffeine có thể gây ra sự phụ thuộc về mặt thể chất, tinh thần và tâm lý. Ngoài ra, người uống cà phê có thể trải qua hội chứng cai nghiện caffeine, có thể dẫn đến cảm giác đau đầu và các hiệu ứng khác không mong muốn. Số 10. Gây ra cảm giác lo lắng, mệt mỏi. Việc uống quá nhiều cà phê làm cho cơ thể hấp thụ lượng lớn caffeine, gây ra tình trạng lo lắng và bồn chồn, thậm chí còn dẫn đến việc thở nhanh và tăng mức độ căng thẳng. Vì thế, hãy theo dõi phản ứng của cơ thể sau khi bạn uống cà phê để tránh ảnh hưởng đến sức khỏe. Số 11. Cải thiện chức năng tuyến giáp. Một nghiên cứu gần đây cho thấy việc tiêu thụ caffeine vừa phải có thể cải thiện chức năng tuyến giáp. Điều này có nghĩa là cà phê có thể giúp duy trì sự cân bằng hormone tuyến giáp, giúp bạn có sức kháng tốt hơn trước các vấn đề liên quan đến tuyến giáp. Số 12. Phòng ngừa bệnh tiểu đường tuyếp 2. Uống cà phê có chứa nhiều caffeine sẽ làm giảm đi đáng kể về nguy cơ mắc bệnh tiểu đường tuyếp 2. Theo như một số nghiên cứu của người Nhật, thì nếu như uống 3 tách cà phê hàng ngày sẽ làm giảm được nguy cơ phát triển bệnh tiểu đường tuyếp 2 so với những người chỉ uống một tách cà phê hàng ngày. Tỷ lệ giảm là 42%. Số 13. Tăng nguy cơ gây loãng xương. Uống cà phê có chứa caffeine có thể làm tăng lượng canxi được đưa ra ngoài qua nước tiểu, dẫn đến suy yếu xương. Nếu bạn bị loãng xương, hạn chế tiêu thụ caffeine ít hơn 300mg mỗi ngày, khoảng 2 hoặc 3 tách cà phê. Số 14. Giảm thiểu nguy cơ mắc bệnh gút. Uống cà phê sẽ có khả năng làm giảm được nồng độ axit uric ở trong máu. Do đó, uống tầm khoảng 4 hoặc 5 tách cà phê hàng ngày sẽ làm giảm khoảng 40% nguy cơ mắc bệnh gút.